Chào quý vị, rất vui được gặp lại tất cả quý vị trong chương trình Điểm tin quốc tế. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày cùng FBNC. Truyền thông Trung Quốc vừa kêu gọi quân đội nước này hãy đưa tàu chiến vào vùng lãnh hải của Mỹ để đáp trả việc khu trục hạm USS Benfold đã áp sát đá Vành Khăn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Theo đó, tờ Thời báo Hoàn Cầu hôm 8 tháng 9 đăng bài xã luận kêu gọi các tàu chiến của quân đội Trung Quốc di chuyển đến các căn cứ quân sự của Mỹ ở châu Á-Thái Bình Dương và đường bờ biển của các đồng minh Mỹ để tiến hành các hoạt động do thám áp sát và tuyên bố tự do hàng hải. Bài xã luận còn nhấn mạnh thêm rằng Mỹ chắc chắn sẽ chứng kiến quân đội Trung Quốc xuất hiện trước cửa nhà mình trong một tương lai không xa. Theo trang tin Washington Examiner của Mỹ, đây không phải là lời đe dọa suông, bởi vì ấn phẩm Hoàn Cầu Thời báo vốn hoạt động dưới sự điều hành của ông Dương Khiết Trì, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Đối ngoại Trung ương. Lời đe dọa này không chỉ là lời văn của một ban biên tập mà còn có thể hơn thế nữa. Nói về đá Vành Khăn của Việt Nam, nơi này vốn bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép và bồi đắp thành đảo nhân tạo, xây đường băng và triển khai khí tài tại đây. Phản ứng trước sự hiện diện của tàu chiến Mỹ gần khu vực, giới chức Bắc Kinh đã chỉ trích gay gắt, gọi hành động này là phá hoại nghiêm trọng chủ quyền của Trung Quốc. Cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh còn cảnh báo rằng chỉ bằng cách làm cho Mỹ phải nếm trải cảm giác khó chịu tương tự như khi chính họ tạo ra cho người khác, chúng ta mới có thể khiến cho Mỹ và đồng minh khiếp sợ, đồng thời định hình lại sự hiểu biết của phương Tây về hành vi bắt nạt của Mỹ ở Biển Đông. Theo ông Tom Rogan, tác giả bài bình luận trên Washington Examiner, lời cảnh báo trên là không thực tế. Tác giả lý giải rằng những yêu sách của Trung Quốc tại Biển Đông là hoàn toàn phi lý. Thay vào đó, Trung Quốc mới chính là quốc gia leo thang quân sự hóa tại khu vực này vì hai lý do. Thứ nhất là đảm bảo cho việc đơn phương khai thác tài nguyên ở Biển Đông. Thứ hai là tạo đòn bẩy để có được sự nhượng bộ từ các quốc gia khác. Ông Rogan nhấn mạnh khi Thời báo Hoàn Cầu nhắc đến việc đưa tàu chiến đến các căn cứ quân sự của Mỹ ở châu Á, Thái Bình Dương và đường bờ biển của các đồng minh Mỹ, rõ ràng là nhằm đe dọa rằng chiến hạm Trung Quốc sẽ tiến vào vùng 12 hải lý quanh đảo Guam, Úc và Nhật Bản. Mặt khác, nói về việc Washington thách thức luật hải cảnh mới của Bắc Kinh, không chỉ cử khu trục hạm khẳng định quyền tự do hàng hải ở Biển Đông, Mỹ còn điều nhóm tác chiến tàu sân bay Carl Vinson đến khu vực này nhằm triển khai hoạt động đầu tiên trong năm 2021. Cụ thể, tờ Stars and Stripes ngày 8 tháng 9 dẫn thông báo hạm đội 7 của Hải quân Mỹ cho biết nhóm tác chiến sẽ tiến hành các hoạt động an ninh hàng hải, bao gồm tập trận tấn công trên biển và huấn luyện chiến thuật phối hợp giữa các đơn vị mặt đất và không quân. Hạm đội 7 nhấn mạnh hoạt động của tàu sân bay ở Biển Đông là một phần trong hoạt động hiện diện thường xuyên của Hải quân Mỹ ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Điều này nhằm đáp trả việc Bắc Kinh ban hành luật hải cảnh mới, vừa có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9. Luật yêu cầu tàu thuyền nước ngoài đi vào cái gọi là vùng lãnh hải của Trung Quốc phải khai báo thông tin cho cơ quan hàng hải nước này. Trước việc Trung Quốc đang trỗi dậy và tham vọng làm bá chủ toàn cầu, như tờ National Interest vừa cho biết, giới quan sát nhận định Washington sẽ dồn lực tập trung vào khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để đối phó với các thách thức đe dọa từ quốc gia này. Đây là một bước chuyển chiến lược sau khi Mỹ rút quân khỏi chiến địa khốc liệt Afghanistan. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng khác ở những bản tin tiếp theo. Và tiếp tục chương trình, mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, hạm đội 7 thuộc Hải quân Mỹ mới đây có văn bản phản bác những tuyên bố phi lý của Bắc Kinh. Và theo Fox News, Mỹ không nêu rõ phát ngôn nào của Trung Quốc khiến họ tức giận. Nhưng trước đó, Thời báo Hoàn Cầu đã khẳng định sai trái rằng tàu khu trục Mỹ Benfold đã bị lực lượng hải quân và không quân Trung Quốc cảnh cáo, xua đuổi ở Biển Đông. Liên quan đến nội bộ nước Mỹ thì vừa qua phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki cho biết rằng họ đã yêu cầu nhiều quan chức cấp cao tại các học viện quân sự được bổ nhiệm thần tốc dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump từ chức. Lý do họ cần những người có chuyên môn thực sự ở đúng vị trí, tổng cộng có khoảng 18 người được yêu cầu từ chức. Trong một diễn biến khác, thì hãng tin Yonhap đã vừa đưa tin Triều Tiên dường như đã tổ chức diễu hành vào nửa đêm khi vừa bước sang ngày 9 tháng 9 để kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh. Nếu được xác thực, cuộc duyệt binh sẽ đánh dấu lần đầu tiên Triều Tiên diễu hành các khí tài quân sự kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức. Động thái trên diễn ra trong bối cảnh đàm phán về hạt nhân giữa Triều Tiên với Mỹ đang bế tắc. Mới đây thì tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh HMS Queen Elizabeth đã vừa cập cảng Nhật Bản. Trước động thái này thì Thời báo Hoàn Cầu đã đăng đàn chỉ trích, thậm chí là xem thường và chế nhạo sức mạnh của Hải quân Hoàng gia Anh. Trong đó thì Hoàn Cầu nhắc nhở rằng Trung Quốc bây giờ không phải là Trung Quốc 100 năm về trước mà có thể bị súng đạn của tàu chiến Anh ép buộc phải mở toang cánh cửa. Tờ báo còn đe dọa đáp trả thẳng tay nếu nước Anh dám thực hiện bất kỳ một động thái khiêu khích nào ở Biển Đông.
Và cũng liên quan đến áp lực từ phía Trung Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana đã vừa qua cho hay nước này cần xem xét lại toàn diện quan hệ đồng minh với Mỹ. Ông còn nói rằng một đồng minh lâu năm như Philippines xứng đáng được nhận nhiều sự hỗ trợ và cam kết hơn từ Mỹ. Giữa lúc đó, tại Nhật Bản, nữ ứng viên cho vị trí Thủ tướng Nhật Bản bà Sanae Takaichi mới đây đã tuyên bố nếu trở thành nhà lãnh đạo của Nhật Bản, bà sẽ tăng cường đảm bảo an ninh kinh tế của đất nước nhằm cạnh tranh khốc liệt với Trung Quốc. Cũng tại khu vực châu Á, ASEAN và các nước phương Tây đồng loạt kêu gọi các bên ở Myanmar kiềm chế bạo lực và hãy cho phép người dân tiếp tục viện trợ nhân đạo. Các tuyên bố trên được đưa ra sau khi chính phủ tự xưng chống quân đội đã kêu gọi tổng tiến công nổi dậy để lật đổ thống tướng Min Aung Hlaing và tái thành lập một chính quyền do nhân dân bầu ra. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, Reuters đã đưa tin Trung Quốc vẫn tuyên bố sẽ viện trợ 31 triệu đô la Mỹ cho Afghanistan, bất chấp việc Taliban không giữ đúng lời hứa thiết lập ra một chính phủ bao gồm những người ngoài nhóm này. Cụ thể hơn thì viện trợ sẽ bao gồm thực phẩm và vaccine COVID-19 cho quốc gia Nam Á. Giữa lúc đó thì các nước láng giềng với Afghanistan mới đây đã tổ chức cuộc họp cấp cao bằng hình thức trực tuyến. Có sự tham gia của các ngoại trưởng các nước Pakistan, Trung Quốc, Iran, Tajikistan, Uzbekistan. Tại cuộc họp thì Trung Quốc còn cam kết viện trợ 3 triệu liều vaccine cho Afghanistan, trong khi các bên đều bày tỏ lo ngại về vấn đề an ninh và nhân đạo ở nước láng giềng này. Thưa quý vị, đài RT vừa qua cho biết Tổng cục An ninh Liên bang Nga đã cáo buộc các cơ quan gián điệp của Mỹ hợp tác với Ukraine để thực hiện kế hoạch mờ ám nhằm bắt giữ hơn 30 công dân nước này và dẫn độ họ ra xét xử. Tuy nhiên, cả Ukraine và Mỹ sau đó đều phủ nhận liên quan đến vụ việc trên. Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Theo nghiên cứu mới của Đại học Rockefeller của New York ở Mỹ, thì một số người sẽ được siêu kháng thể chống lại COVID-19 nếu như họ đã nhiễm virus và tiêm đủ 2 liều vaccine. Hiện vẫn chưa rõ liệu người tiêm 3 liều vaccine có thể sinh ra miễn dịch hiệu quả tương đương hay không. Quý vị thân mến, mùa hè năm nay dự kiến là thời điểm nước Mỹ thoát khỏi Covid-19. Thế nhưng kế hoạch đã sụp đổ, làn sóng dịch đã trở nên nghiêm trọng hơn và số người tử vong hàng ngày đã quay lại mức cao điểm như hồi tháng 3. Biến chủng Delta đã nhấn chìm bệnh viện trong làn sóng bệnh nhân mới bao gồm nhiều trẻ em. Giữa lúc đó, báo The Hill đã vừa nhận định Nhà Trắng đã bật tín hiệu cho thấy sẽ áp dụng một số biện pháp chống dịch riêng biệt đối với các đối tượng chưa nhận liều tiêm vaccine Covid-19. Cũng trong hôm nay, Tổng thống Biden sẽ thông báo chiến lược 6 mũi nhọn để đối phó với đại dịch. Tại khu vực khác, thì giới chức y tế Hàn Quốc đã vừa cảnh báo người dân không nên chủ quan trước dịch bệnh khi ghi nhận hơn 2.000 ca nhiễm trong ngày. Ca nhiễm mới vẫn liên tục tăng cao do Hàn Quốc đã đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng. Trong khi đó, dù vẫn duy trì giãn cách xã hội, chính phủ đã nới lỏng quy định về tụ tập. Tin nóng khác, một tòa án ở thành phố Boston mới đây cũng đã tuyên phạt doanh nhân người Trung Quốc tên là Suren Green 2 năm tù vì tội tuồn công nghệ nhạy cảm về quê nhà. Trước đó thì ông này thừa nhận đã cố gắng chuyển bất hợp pháp một số công nghệ chống tàu ngầm về một trường đại học quân sự ở Trung Quốc. Những công nghệ này đã được thu thập trái phép tại Mỹ. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế. Mới đây thì JP Morgan, ngân hàng đầu tư hàng đầu của Mỹ đã vừa đạt được thỏa thuận mua gần 75% cổ phần của đơn vị thanh toán Volkswagen Payments SA. Tuy nhiên thì số lượng cổ phiếu được mua sẽ còn tùy thuộc vào sự phê duyệt của cơ quan quản lý. Trong bức thư gửi đến các nhà lập pháp Mỹ hôm 8 tháng 9, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen đã cho hay bộ này đã thực hiện các biện pháp bất thường để ngăn Mỹ vỡ nợ quốc gia. Nếu Bộ Tài chính hết cách trong nỗ lực ngăn chặn tình trạng này mà không vay thêm tiền, Mỹ sẽ đối mặt với việc không đủ khả năng trả các khoản nợ, điều có thể gây ra những ảnh hưởng tiêu cực đối với hệ thống tài chính. Theo Bloomberg, thì PayPal, công ty thanh toán trực tuyến khổng lồ của Mỹ, đang chuẩn bị mua lại công ty công nghệ tài chính Baidu của Nhật Bản với giá 2,7 tỷ đô la Mỹ. Đây là một tín hiệu mới cho thấy bước phát triển của lĩnh vực mua hàng trước trả tiền sau. Hai bên dự kiến giao dịch sẽ được hoàn tất vào quý 4. Công ty dầu khí quốc gia PT Pertamina của Indonesia mới đây đã thông báo đang phát triển nhiên liệu máy bay làm từ dầu cọ để tạo ra hỗn hợp nhằm giảm lượng khí thải carbon trong lĩnh vực vận tải hàng không. Sản phẩm có tên là BioArtur J2.4 do nhà máy lọc dầu quốc tế Pertamina ở Cilacap, Trung Java phát triển. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh, còn bây giờ thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm đó chính là Elizabeth Holmes. Gần một thập kỷ trước thì bà đã được tung hô là một cô gái vàng của thung lũng Silicon và đã đăng quang trên truyền thông với danh hiệu nữ tỷ phú tự thân trẻ nhất nước Mỹ trong một thời gian ngắn. Hôm nay, phiên xử Elizabeth Holmes tại Mỹ chính thức bắt đầu. Mở đầu phiên xử, công tố viên trưởng Robert Leach khẳng định đây là một vụ án về gian lận, dối trá và lừa đảo để kiếm tiền.
Từng được ví là Steve Jobs phiên bản nữ, vào năm 19 tuổi, Holmes cũng bỏ dở việc học tại Đại học Stanford danh giá, bắt đầu khởi nghiệp với sứ mệnh tạo ra phương pháp thử máu rẻ hơn, hiệu quả hơn so với phương pháp truyền thống. Là nhà sáng lập kiêm CEO startup công nghệ sinh học Theranos, cô hứa hẹn bệnh nhân rằng họ có thể biết được có mắc bệnh ung thư, tiểu đường hay không chỉ bằng vài giọt máu. Cô thu hút hàng trăm triệu đô la Mỹ đầu tư với sự tham gia của nhiều nhân vật chính trị nổi tiếng và các đối tác bán lẻ quan trọng. Tuy nhiên, một cuộc điều tra của Wall Street Journal vào công nghệ và xét nghiệm của Theranos khiến mọi chuyện vỡ lở. Tháng 6 năm 2018, Holmes và đối tác kinh doanh Ramaswamy Balwani bị truy tố về tội gian lận liên bang do tham gia vào kế hoạch lừa gạt các nhà đầu tư và âm mưu lừa gạt bác sĩ, bệnh nhân, mỗi người đối mặt 20 năm tù. Cả hai hiện đều chưa nhận tội. Đáng chú ý, chiến lược bào chữa cho Holmes được tiết lộ. Theo đó, Holmes có thể nhận bản thân bị tâm thần và tuyên bố cô là nạn nhân của mối quan hệ lạm dụng kéo dài cả thập kỷ với Balwani. Chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục cập nhật những từ khóa đáng chú ý trong các bản tin tiếp theo. Và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng FBNC theo dõi một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Kỷ lục thế giới về thời gian bay vòng quanh trái đất có thể sẽ sớm bị phá. Điều ấn tượng hơn là người đặt mục tiêu tham vọng chinh phục thử thách này là một nữ phi công 19 tuổi. Zara Rutherford đã cất cánh từ Bỉ vào ngày 18 tháng 8 trên chiếc Shark, một máy bay siêu nhẹ nhanh nhất thế giới. Từ đó, cô sẽ chinh phục hành trình 51.000 km, dừng chân ở 52 quốc gia trong vòng khoảng 3 tháng. Mới đây vào ngày 7 tháng 9, Zara đã hạ cánh ở Costa Rica. Có đam mê đặc biệt với bầu trời, Zara đã được tập bay khi cô mới 14 tuổi. Zara hy vọng chuyến đi của mình sẽ khuyến khích nhiều trẻ em gái và phụ nữ hơn nữa học tập và làm việc trong lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật, đồng thời khơi dậy niềm yêu thích của các cô gái đối với ngành hàng không, một lĩnh vực mà lâu nay nam giới vốn chiếm ưu thế. Vâng, Huy cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi, và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có một buổi tối thật nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại vào lúc 20 giờ tối ngày mai trên các nền tảng của FBNC.